Tôi xuyên vào cơ thể một cô gái 15 tuổi. Vừa mở mắt, cô giáo đã mắng nhiếc một cách chua ngoa. Sao nó không sờ ngực người khác, mà lại sờ ngực mày? Một cái tát không thể kêu. Mày không có vấn đề gì à? Mày xem lại mày đi, suốt ngày mặc áo ngắn tay, áo lót còn lộ cả da. Nó không sờ mày thì sờ ai? Tôi bước nhanh về phía trước, một cái tát trời giáng thẳng vào mặt cô ta. Cô giáo giận dữ, mày lại dám đánh giáo viên, phản rồi mày. Tôi liếc nhìn cô ta, đừng vội, một cái tát không thể kêu. Cô, không có vấn đề gì sao? Tại sao tôi không đánh người khác mà lại đánh cô? Cô giáo gọi rất nhiều lãnh đạo nhà trường đến, muốn đuổi học tôi. Tôi sắn tay áo lên, quyết định làm một trận ra trò. Tôi xuyên vào cơ thể một cô gái 15 tuổi xa lạ. Vừa mở mắt, đã nghe thấy cô giáo mắng nhiếc một cách chua ngoa. Sao nó không sờ ngực người khác, mà lại sờ ngực mày? Một cái tát không thể kêu. Mày không có vấn đề gì à? Tôi vẫn còn hơi mơ màng, trong đầu hiện lên vài đoạn ký ức. Một bạn nam dồn tôi vào góc tường, bàn tay bẩn thỉu của hắn ta khám phá khắp người tôi, hơi thở của hắn ta phả vào người khiến tôi rất ghê tởm. Cùng với ký ức ùa về là sự nhục nhã, tức giận và sợ hãi. Cô giáo mặt đầy vẻ khinh bỉ, ghê tởm, kéo áo tôi. Trần Hưng Trác, mày còn mặt mũi nào mà mách tội với tao? Mày xem lại mày đi, suốt ngày mặc áo ngắn tay, áo lót còn lộ cả da. Nó không sờ mày thì sờ ai? Trần Hưng Trác, đây không phải là tên con gái tôi sao? Tôi kinh ngạc vén quần đùi lên, ở mặt trong đầu gối nhìn thấy một vết bớt hình con bướm đặc biệt, giống hệt con gái 2 tuổi của tôi. Cô giáo đổ hết lỗi cho việc tôi bị quấy rối, là do tôi mùa hè mặc áo ngắn tay. Cô ta lải nhải không ngừng. Nếu không phải mày cố tình mặc hở hang như vậy, nó có để ý đến mày không? Không có người cha nào có thể để mặc con gái mình bị sỉ nhục như vậy. Tôi bước nhanh về phía trước, một cái tát thẳng vào cô ta, vừa ăn vừa giòn. Cô giáo không thể tin nổi, ôm mặt, giận dữ, mày lại dám đánh giáo viên, phản rồi mày. Tôi liếc nhìn cô ta, đừng vội, một cái tát không thể kêu. Cô không có vấn đề gì sao? Tại sao tôi không đánh người khác mà lại đánh cô? Cô giáo vớ lấy cốc trà trên bàn làm việc, ném thẳng về phía tôi. Tôi cúi người xuống, cốc trà bay qua đầu tôi, xoảng một tiếng, vỡ tan thành từng mảnh sau lưng tôi. Cô giáo tức điên lên, mày còn dám né à? Tôi khinh bỉ nhìn cô ta một cái, tôi không né thì đứng ngay ra đó chờ cô ném à? Cô giáo giơ tay định đánh tôi đưa tay đỡ lấy cánh tay cô ta, đấm mạnh 2 phát vào bụng cô ta. Cô giáo a một tiếng kêu thảm thiết, đau đến mức bụng co rúm lại. Tôi túm tóc cô ta, ép cô ta ngẩng đầu lên. Cô giáo đau đến mức nước mắt lưng tròng. Tôi tát mạnh một cái vào mặt cô ta. Mặc áo ngắn tay là đáng bị sờ mó phải không? Tôi không đợi cô ta phản ứng, lại tát mạnh một cái nữa. Vậy mày mặc váy thì chẳng phải càng đáng chết hơn à? Cô giáo mặt đầy đau đớn, nghiến răng nghiến lợi nói, tao sẽ nói với giáo viên chủ nhiệm của chúng mày. Tôi chế nhạo vỗ vào mặt cô ta. Cô còn mặt mũi nào mà mách tội? Nếu cô ăn nói sạch sẽ một chút, tôi đã không xử lý cô. Lời vừa dứt, sau lưng vang lên một tiếng hừ hừ. Làm gì vậy? Trước cửa văn phòng đứng một bà lão đầu tóc bạc phơ, vẻ mặt nghiêm nghị. Khí thế của tôi lập tức giảm đi một nửa, vì bà ấy từng là giáo viên chủ nhiệm của tôi. Ánh mắt uy nghiêm của cô nghiêm qua lại giữa tôi và cô giáo. Tôi biết đây là cơ hội tốt nhất để tiện thể tố cáo sự sỉ nhục của cô giáo đối với tôi. Nhưng tôi, một gã đàn ông đích thực, thật sự không khóc nổi, chỉ có thể ưỡn cổ đứng đó. Ánh mắt cô nghiêm cuối cùng dừng lại trên người cô giáo. Cô Trương, có chuyện gì vậy? Cô giáo khóc lóc tố cáo. Cô Nghiêm, học sinh lớp cô đánh tôi. Cô Nghiêm nhíu mày. Cô Trương khóc như thể chịu đựng nỗi oan ức vô cùng lớn, gào thét tố cáo. Tôi tốt bụng dạy dỗ nó vài câu, nó liền ra tay đánh người. Cô Nghiêm, học sinh lớp cô này không thể giữ lại được, phải đuổi học nó, bắt nó thôi học. Thái dương tôi giật thót. Sao cô ta không hề nhắc đến chuyện mình ăn nói bậy bạ? Tôi mỉa mai phụ họa. Đúng vậy, cô Trương tốt bụng lắm, nói tôi mùa hè mặc áo ngắn tay là khêu gợi, bị con trai sờ mó là đáng đời. Ánh mắt cô Nghiêm lập tức trở nên sắc bén. Ánh mắt này tôi rất quen thuộc. Hồi đi học, mỗi khi tôi gây chuyện, cô ấy cũng nhìn tôi như vậy. Ánh mắt cô Nghiêm nặng nề đè lên đầu chúng tôi. Chuyện này là thế nào? Ai sờ mó em? Tôi giành nói trước. 3 câu 2 lời kể rõ mọi chuyện. Không chỉ em, mà còn quấy rối rất nhiều bạn nữ trong lớp. Sắc mặt cô Nghiêm hoàn toàn tối sầm lại. Cô Trương không cam lòng lên tiếng. Đặng Dương học rất giỏi, có lẽ là vô tình đụng phải thôi, nhưng Trần Tinh Trác nhất định phải cho thôi học. Lớp này có nó thì không có tôi. Tôi không nhịn được bật cười khẩy một tiếng. Cô Trương xấu hổ trừng mắt nhìn tôi. Cô Nghiêm lên tiếng ngắt lời. Trần Tinh Trác, em về trước đi. Cô Trương không đồng ý. Cô Nghiêm, cô không thể bao che cho nó được. Giọng nói bất mãn. Dưới ánh mắt nghiêm nghị của cô Nghiêm ngày càng nhỏ dần, tôi không nói một lời, quay người ra khỏi văn phòng. Vừa đến cửa lớp, đã nghe thấy giọng nói khoa trương, cao vút của Đặng Dương. Ngực của Trương Di Lệ lớp chúng ta là to nhất, còn của Trần Tinh Trác thì, hay, ngực của nó sờ sướng nhất. Trong lòng tôi lại dâng lên một cảm giác ghê tởm, cùng với cảm xúc ùa về là vài đoạn ký ức. Đặng Dương sẽ nhân lúc đi lướt qua mà đột nhiên sờ ngực. Sau khi thành công, hắn ta đắc ý khoe khoang với toàn bộ con trai trong lớp. Tao sờ được ngực của Trần Tinh Trác rồi, mềm lắm. Chỉ còn lại con gái tôi vừa xấu hổ vừa tức giận, không biết giấu mặt vào đâu. Những ký ức như vậy còn rất nhiều, khiến con gái tôi vừa nghe thấy giọng hắn ta đã sợ hãi, ghê tởm. Tôi siết chặt nắm đấm, chỉ muốn đâm chết thằng nhóc này. Đặng Dương trong lớp vẫn còn thao thao bất tuyệt, những chuyện riêng tư của các bạn nữ trở thành chủ đề bàn tán khoái trá của hắn ta. Tôi không thể chịu đựng được nữa khi tên con gái tôi lại một lần nữa thốt ra từ miệng hắn ta. Một chân đá tung cánh cửa đang đóng hờ, dầm một tiếng động lớn, ánh mắt cả lớp đều đổ dồn về phía tôi. Đặng Dương cũng ngừng nói, nhìn về phía tôi. Tôi nhếch mép cười với hắn một nụ cười không mấy thiện ý. Không khí trong lớp học đột nhiên trở nên căng thẳng, các bạn học đều nhận ra có điều bất thường. Tôi bước dài lấy đà, nhanh chóng áp sát hắn. Đặng Dương phản ứng chậm hơn nửa nhịp, đứng dậy định chạy. Tôi trực tiếp tung một cú đá vào ngực hắn. Hắn bay ngược ra sau, đập vào tường, không thể gượng dậy nổi. Tôi túm lấy cổ áo hắn, đấm mạnh 2 phát vào mặt hắn, máu lập tức bắn tung tóe. Các bạn nữ xung quanh sợ hãi la hét. Tôi ra tay tàn nhẫn với Đặng Dương, một hơi đánh liền hơn chục cú. Sờ mẹ mày ấy, đồ khốn, sao mày không về nhà sờ mẹ mày đi? Mấy bạn nam xông lên giữ tôi lại. Sức lực của cơ thể này quá yếu, ảnh hưởng đến việc tôi phát huy. Đặng Dương lồm cồm bò dậy từ dưới đất, hắn ta ôm chiếc mũi bê bết máu, chỉ vào tôi chửi bới thậm tệ. Tao sờ mày thì sao? Đàn bà chúng mày sinh ra là để đàn ông sờ mó, chết tiệt. Nếu không phải bị mấy bạn nam giữ lại, bây giờ tôi đã giết chết hắn rồi. Đặng Dương nhổ ra một ngụm máu, nhìn thấy bên trong có lẫn chiếc răng cửa, hắn ta nổi cơn thịnh nộ, chửi một tiếng. Tôi hung hăng trừng mắt nhìn hắn, bất ngờ tung một cú đá khiến hắn ngã nhào. Đặng Dương lại ngã xuống đất. Các bạn nữ hả hê cười vang. Hắn ta vừa kinh ngạc vừa tức giận bò dậy từ dưới đất, chút giận lên mấy bạn nam đang giữ tôi. Chúng mày là đồ ngu à? Không biết giữ chặt nó lại à? Chúng mày giữ chặt nó đi, hôm nay tao cho chúng mày xem ngực nó trông như thế nào. Các bạn nam bị khiển trách đều có chút không vui. Ý định ban đầu của họ chỉ là can ngăn, thấy Đặng Dương muốn làm bậy, được tay liền thả lỏng. Đặng Dương không nhận ra, bước tới từ từ vén áo tôi lên. Hắn ta nhìn chằm chằm vào tôi, trong mắt lóe lên vẻ vui sướng thích thú, như thể đang chờ tôi hoảng sợ khóc lóc cầu xin. Tôi giật mạnh vai thoát ra, một đấm hạ gục hắn. Đặng Dương mặt đầy kinh ngạc,
Tôi bước tới, giẫm lên cánh tay hắn. Trong đồng tử hoảng sợ của hắn, phản chiếu khuôn mặt đầy sát khí của tôi. Tôi vừa lấy một chiếc ghế giơ cao lên, có bạn nữ tốt bụng hét lớn nhắc nhở. Cô giáo đến rồi. Tôi nghe thấy tiếng bước chân vội vã. Trong mắt Đặng Dương hiện lên vẻ vui mừng như được cứu thoát. Tôi nhếch mép cười nham hiểm với hắn, giơ chiếc ghế lên, nhắm thẳng vào tay hắn mà đập mạnh xuống. Hắn ta hét lên một tiếng thảm thiết, chói tai. Cô Nghiêm đến trước, theo sau là cô Trương và chủ nhiệm khối. Cô ấy nhìn thấy Đặng Dương ngã trên đất, còn tôi thì mặt mày bê bết máu, giọng nói hơi run run. Tinh Trác, em đã làm gì vậy? Tôi tiện tay ném chiếc ghế xuống, cười với cô ấy. Em khiến nó cả đời này không thể sờ mó phụ nữ được nữa. Mí mắt cô Nghiêm giật giật, sắc mặt nghiêm trọng. Đặng Dương dùng tay chống người lùi nhanh về phía sau, như thể tôi là ác quỷ. Các thầy cô nhìn thấy hắn ta còn cử động được đều thầm thở phào nhẹ nhõm. Cô Trương đỡ Đặng Dương dậy, kéo bàn tay bê bết máu của hắn ta cho cô Nghiêm và chủ nhiệm khối xem, dùng giọng điệu khoa trương và đau xót nói: các ngươi xem nó đi, trước mặt giáo viên mà còn dám đánh người. Sắc mặt cô Nghiêm và chủ nhiệm khối đều rất khó coi. Cô Trương hung hăng nói: thầy Tất, học sinh như vậy không thể giữ lại được, phải đuổi học. Đặng Dương sau cơn đau dần tỉnh táo lại, cũng khóc lóc tố cáo: cô Nghiêm, Trần Tinh Trác đánh em, khi em đang làm bài tập, nó đột nhiên xông vào đánh em. Hắn ta vội vàng nói: không tin cô cứ hỏi bạn học nó. Tôi không phủ nhận sự thật, cười như không cười hỏi hắn ta: tại sao tôi lại đánh cậu? Trong mắt Đặng Dương lóe lên, hắn ta nhớ ra giáo viên đang ở đây, lại căm hận nhìn tôi. Ai biết mày nổi điên gì? Cô Trương tiếp tục kích động chủ nhiệm khối: thầy Tất, học sinh có vấn đề như vậy chúng ta không thể giữ lại được. Hôm nay nó dám đánh giáo viên, đánh bạn học, ai biết ngày mai nó còn có thể làm gì nữa. Cô Nghiêm lập tức ngắt lời cô ta: cô Trương, sự việc còn chưa rõ ràng. Cô Trương có vẻ hơi đối đầu, còn cần hỏi gì nữa? Đánh giáo viên, đánh bạn học chẳng phải là sự thật sao? Chủ nhiệm khối nghiêm nghị nói: chuyện này nhất định sẽ xử lý nghiêm túc. Cô Nghiêm nhìn ông ta lập tức thay đổi thái độ: nhưng chúng ta cũng phải hỏi cho rõ ràng. Cô Trương tức đến không chịu nổi. Cô Nghiêm bước qua cô ta lên bục giảng. Cô Nghiêm chống tay vào bàn giáo viên, nhìn xuống những nữ sinh ngơ ngác bên dưới, giọng nói ôn hòa: tình hình chung thầy cô đã nắm được rồi. Theo như Trần Tinh Trác phản ánh, Đặng Dương không chỉ quấy rối em ấy mà còn quấy rối các bạn nữ khác trong lớp chúng ta. Giọng cô Nghiêm ngừng lại một chút, càng thêm dịu dàng: bây giờ thầy cô muốn hỏi tình hình này có đúng sự thật không? Lớp chúng ta ngoài Trần Tinh Trác ra, còn ai muốn phản ánh với thầy cô nữa không? Các bạn nữ đều cúi đầu, im lặng không nói gì. Càng im lặng bao lâu, sắc mặt cô Trương và Đặng Dương càng thêm đắc ý. Tôi có thể hiểu được sự nhu nhược và e dè của họ. Một cô gái bị quấy rối, dù là nạn nhân cũng khó mà lên tiếng cho bản thân. Tôi bình tĩnh lên tiếng: tôi không sai, mọi người đều không sai. Giọng tôi trong lớp học yên tĩnh vang lên rõ ràng: người sai không phải chúng ta, người đáng phải xấu hổ cũng không phải chúng ta. Hôm nay chúng ta không lên tiếng cho bản thân, thì thứ ghê tởm như Đặng Dương sẽ tiếp tục ở lại trong lớp. Trong lớp vẫn không ai lên tiếng. Các bạn nữ nhìn nhau ngơ ngác. Cô Trương vô cùng đắc ý nói: thầy Tất, tôi đã nói là không có chuyện này mà. Đặng Dương là một học sinh rất chăm chỉ, không thể nào làm chuyện như vậy được. Lời cô ta vừa dứt, soạt một tiếng, Trương Y Lệ đứng dậy. Sau khi cô ấy dẫn đầu, các bạn nữ lần lượt đứng dậy. Cô Nghiêm bảo các bạn nam trong lớp ra ngoài trước. Sau 20 phút hỏi han, xác định Đặng Dương đã quấy rối hầu hết các bạn nữ trong lớp. Các bạn nữ phản ánh Đặng Dương sẽ nhân lúc đi ngang qua mà ra tay sờ ngực. Gần đây hắn ta ngày càng táo tợn, thậm chí còn kéo họ vào những góc nhỏ. Các bạn đều rất sợ hãi, cố gắng không đi một mình. Cô Nghiêm nghe mà sắc mặt ngày càng tối sầm. Cô ấy hỏi: tại sao các em không nói sớm cho thầy cô biết? Các bạn nữ đều cúi đầu không nói gì, có vài bạn tủi thân khóc thầm. Tiếp theo là vấn đề xử lý Đặng Dương như thế nào. Cô Trương lập tức nói với chủ nhiệm khối: thầy Tất, những nam sinh tuổi dậy thì như Đặng Dương có chút tò mò, cũng là chuyện bình thường. Đứa trẻ này bình thường học rất chăm chỉ, học cũng khá giỏi, nếu vì chuyện này mà xử lý nó thì hơi đáng tiếc. Thành tích của Đặng Dương đúng là khá tốt. Chủ nhiệm khối vẻ mặt có chút dao động. Lúc này tôi lên tiếng: thầy cô, nếu các ngươi không xử lý Đặng Dương, chúng tôi chỉ có thể về nhà nói với bố mẹ thôi. Các ngươi cũng không muốn bị hơn chục phụ huynh chặn ở văn phòng hoặc làm ầm ĩ lên sở giáo dục chứ? Cô Nghiêm và chủ nhiệm khối lập tức nhìn tôi, sắc mặt kinh ngạc lại có chút e dè. Họ không ngờ một học sinh lại có thể nói ra lời đe dọa thẳng thừng như vậy. Tôi cảm nhận được thời gian của mình không còn nhiều nữa, tôi phải giải quyết Đặng Dương trước khi rời đi. Vì con gái, các bạn nữ kiên quyết nhìn thầy cô, nếu không xử lý Đặng Dương, họ thật sự sẽ về nhà tìm bố mẹ, phụ huynh các nạn nhân cùng nhau hợp lại, mới thật sự là chuyện khiến nhà trường đau đầu. Cô Nghiêm và chủ nhiệm khối sắc mặt nghiêm trọng. Cô Trương nhảy ra, ngón tay giận dữ của cô ta gần như chọc vào mũi tôi. Mày không có vấn đề gì sao? Mày đánh giáo viên, mày cũng phải bị đuổi học. Tôi khạc một ngụm nước bọt về phía cô ta, vừa hay lại phun trúng vào miệng cô ta. Cô Trương theo phản xạ ngậm miệng lại, đợi cô ta nhận ra thứ gì đó lạ trong miệng, cả người ghê tởm đến mức suýt nữa thì nổ tung. Tôi cười nói: miệng cô bẩn quá, tôi giúp cô rửa sạch. Mắng con gái tôi mà không đâm chết cô là tôi đã khách sáo lắm rồi. Cô Trương hét lên rồi xông vào đánh tôi. Tôi như một con khỉ nhanh nhẹn chạy khắp lớp, thỉnh thoảng còn kích động cô ta. Cô Trương, cô nói con gái mặc áo ngắn tay là khêu gợi, vậy cô mặc váy thì tính là gì? Tính là khỏa thân à? Cô có phải muốn quyến rũ thầy giáo nên mới mặc váy đi làm không? Tôi bị gọi phụ huynh. Tôi có chút lo lắng nhìn ra cửa văn phòng. Vợ tôi rất dịu dàng và không giỏi đối mặt với tranh chấp, cãi nhau với người khác là tự mình khóc trước. Tôi lo cô ấy đến không đối phó được tình huống này sẽ làm vướng chân tôi. Cửa văn phòng bị người ta dứt khoát gõ 3 tiếng. Một người phụ nữ tóc ngắn không cần sự đồng ý đã đẩy cửa bước vào. Cô ấy tóc ngắn, môi mím chặt thành một đường thẳng, cả người mạnh mẽ, sắc sảo, nhìn là biết không dễ bắt nạt. Tôi nhìn khuôn mặt quen thuộc mà xa lạ của cô ấy như bị sét đánh. Người vợ hiền thục, dịu dàng trong ký ức, sao lại biến thành thế này? Trong văn phòng, mẹ của Đặng Dương đang làm loạn, sờ một cái thì sao chứ? Cũng đâu phải cưỡng hiếp nó cũng không mất miếng thịt nào, cũng không thiệt hại gì, dựa vào đâu mà bắt con trai tôi nghỉ học? Hơn nữa, dựa vào đâu mà nói con trai tôi cố ý? Giờ ra chơi mọi người đều hoạt động, trẻ con va chạm vào nhau một chút không phải rất bình thường sao? Giang Di từ 3 câu 2 lời của mẹ Đặng Dương đã ghép nối lại sự thật. Cô ấy mặt mày tái mét đi đến trước mặt tôi, không để lại dấu vết mà che chắn cho tôi phía sau. Bóng lưng nhỏ bé của cô ấy trong mắt tôi lại vô cùng cao lớn. Giang Di trực tiếp phản pháo: đụng một chút là bình thường à? Vậy sao bà không ra đường để đàn ông đụng một chút? Quấy rối còn có lý lẽ à? Mẹ Đặng Dương liếc nhìn Giang Di, ánh mắt đầy vẻ chế giễu. Con gái nhà người ta sinh ra đã là đồ tiện nhân, chúng nó không muốn, con trai tôi có sờ được không? Biết đâu sờ nó còn sướng nữa là. Thái Dương tôi giật thót, khó mà tưởng tượng nổi, nếu con gái một mình đối mặt với tình huống này sẽ tuyệt vọng đến mức nào. Tôi thấy tay Giang Di tức đến run lên, nhưng cô ấy đã cố gắng kìm nén. Cô ấy quay đầu nhìn hiệu trưởng: thầy Vu, học sinh nam này bắt buộc phải đuổi học, tôi không yên tâm để nó tiếp tục học cùng trường với con gái tôi. Thầy Vu lúng túng hòa giải: trẻ con tuổi dậy thì có chút bốc đồng cũng là chuyện bình thường. Giang Di cười lạnh một tiếng: thầy Vu, chồng tôi cũng là giáo viên trường này, 12 năm trước anh ấy đến trường làm việc rồi không bao giờ về nữa. Sắc mặt thầy Vu hơi thay đổi,
vẻ mặt thoáng chút căng thẳng. Tim tôi chợt thắt lại, tôi mất tích rồi sao? Tại sao tôi lại mất tích? Chủ nhiệm khối khuyên giải, phụ huynh đừng vội, xử lý thế nào chúng tôi sẽ nghiên cứu. Giang Di cười lạnh một tiếng, tôi còn đợi các ngươi nghiên cứu à? Các ngươi có thể bảo vệ con gái tôi 24 không? Hôm nay là sờ ngực, ngày mai là gì? Nếu con gái tôi ở nơi các ngươi không nhìn thấy mà bị tổn thương, các ngươi có thể chịu hoàn toàn trách nhiệm không? Thầy Vu và chủ nhiệm khối đều không dám trả lời. Giang Di nói từng chữ một mạch. Bây giờ tôi chỉ có một đứa con gái độc nhất này thôi, nó mà có mệnh hệ gì thì không ai yên ổn đâu. Cả văn phòng đều bị trấn áp. Mẹ Đặng Dương còn muốn làm loạn, Giang Di lại trực tiếp lấy điện thoại ra báo cảnh sát. Alo, chào anh, tôi muốn báo cảnh sát, con gái tôi bị cưỡng bức, quấy rối. Cảnh sát đến, Trần Nghi tên nhân vật có sự thay đổi, cần thống nhất kiên quyết yêu cầu lập án. Mẹ Đặng Dương lúc này mới biết sợ, bà ta lao đến quỳ trước mặt Khương Nghi tên nhân vật lại thay đổi, vừa tự tát vào mặt mình vừa nói, sai rồi, tôi sai rồi, xin cô đừng lập án, chúng tôi chuyển trường, không học ở đây nữa. Tôi xin cô, chúng ta đều là mẹ, cô nên hiểu cho tôi phải không? Khương Nghi tên nhân vật lại thay đổi lập tức bùng nổ, cô ấy liên tiếp tát mạnh vào mặt mẹ Đặng Dương, đều là mẹ, con nhà bà là người, tốt con nhà tôi thì không phải người à? Cơ thể nhỏ bé của Khương Nghi tên nhân vật lại thay đổi bộc phát ra sức mạnh cực lớn, những cái tát liên tiếp giáng xuống mặt mẹ Đặng Dương. Mẹ Đặng Dương ôm chặt chân cô ấy không buông. Khương Nghi tên nhân vật lại thay đổi chửi bới thậm tệ, thằng nhóc con nhà bà, chết cũng đáng đời, bắt nạt tôi không có đàn ông phải không? Còn động đến con gái tôi một lần nữa, tao đâm chết chúng mày. Đặng Dương thấy mẹ mình bị đánh, mắt dần đỏ hoe, hắn ta xông lên đẩy mạnh Khương Nghi tên nhân vật lại thay đổi một cái. Tôi thấy vậy không nhịn được nữa, xông lên định đánh hắn. Hiệu trưởng thấy văn phòng sắp biến thành võ đài, vội vàng cùng cảnh sát ngăn chúng tôi lại. Mẹ Đặng Dương không để ý, túm lấy Đặng Dương vừa khóc vừa đánh. Tao bảo mày gây họa, còn không mau xin lỗi. Bà ta gào khóc thảm thiết, mày mà đi tù, tao biết sống sao đây. Nhà họ Đặng chúng ta cả đời này không ngóc đầu lên được nữa rồi. Giang Di nhìn mẹ Đặng Dương diễn trò, tức đến run người. Tôi nhẹ nhàng nắm lấy tay cô ấy quay đầu nhìn tôi, nước mắt đột nhiên rơi xuống. Thầy Vu vẫn luôn nói tốt, nếu Đặng Dương bị bắt đi tù, sẽ ảnh hưởng rất lớn đến danh tiếng nhà trường. Giang Di nghiến răng cười lạnh, thầy Vu, thầy cũng không cần phải ép tôi một mình đâu. Thằng nhóc này quấy rối nhiều người như vậy, thầy ép được tôi thì vẫn còn phụ huynh khác. Hơn nữa không chỉ chuyện của thằng nhóc này, các ngươi còn có cô Trương nữa phải không? Nói con gái tôi mặc áo ngắn tay là khiêu gợi, nên bị con trai sờ mó là đáng đời phải không? Loại giáo viên tam quan bất chính này, các ngươi còn giữ lại trường để sỉ nhục học sinh à? Đến lúc đó, tôi sẽ cùng các phụ huynh khác đến sở giáo dục một chuyến. Giang Di nhìn chằm chằm thầy Vu, ánh mắt hai người đối đầu nhau trong im lặng. Một lát sau, thầy Vu nhắm mắt lại, chúng tôi sẽ đuổi việc cô Trương. Cô Trương không phục, hét lớn, dựa vào đâu mà đuổi việc tôi? Nó đánh giáo viên sao không đuổi học nó? Thầy Vu một câu cũng không muốn nói thêm với cô ta. Cô Trương, ngày mai cô không cần đến nữa. Cô Trương còn muốn làm loạn, bị chủ nhiệm khối kéo ra ngoài, thoáng còn nghe thấy tiếng ông ta trách móc. Cô biết điều thì thôi đi, thật sự đến sở giáo dục, các trường khác cũng không nhận cô đâu. Giang Di đưa tôi về nhà, cô ấy ai am lặng một cách khác thường. Tôi có thể cảm nhận được không khí không muốn nói chuyện với tôi của cô ấy. 12 năm sau chúng tôi vẫn ở trong căn nhà cũ gần chợ rau. Bức tường bên ngoài ngôi nhà đã cũ đi rất nhiều, đồ đạc trong nhà không thay đổi, chỉ thêm một vài thiết bị điện mới, quen thuộc mà lại có chút xa lạ. Giang Di ném túi xách lên sofa rồi vào bếp nấu cơm. Tôi cam chịu nhặt túi xách của cô ấy treo lên mắc áo, rồi dọn dẹp quần áo bừa bộn trong phòng khách. Cuộc sống của hai mẹ con chắc hẳn rất vội vã, cả căn nhà đều bừa bộn. Tôi xách chổi mở cửa phòng con gái, bên trong toàn bộ là màu trắng hồng, trang trí rất ấm cúng. Trên tường dán đầy hình ảnh những nam thần tượng ẻo lả, đầu giường để tiểu thuyết ngôn tình của con bé. Tôi dọn dẹp qua loa một chút, kéo ngăn kéo ra thì thấy nhật ký của con gái. Có lẽ tôi có thể tìm thấy một chút manh mối về sự mất tích của mình trong đó. Tôi có một lý do chính đáng, muốn tìm hiểu về con gái 12 năm sau. Đọc nhật ký của con bé là cách nhanh nhất. Nhật ký của con gái có khóa, tôi dùng bút chì 2-3 nhát là mở được. Ngày 13 tháng 6 năm XX, mẹ lại nổi giận với con. Tại sao mẹ luôn nổi giận với con? Con đâu phải là bao cát chút giận của mẹ. Nếu có thể, con cũng không muốn sinh ra trong gia đình này. Nét chữ của con gái in hẳn trên giấy, từ những nét chữ sắc bén có thể cảm nhận được cảm xúc của con bé. Tay tôi run lên, vội vàng lật thêm vài trang. Nhật ký của con bé toàn là những lời oán hận Giang Di. Tôi lật về phía trước, ở những trang đầu nhật ký, con gái cuối cùng cũng nhắc đến tôi. Ngày 3 tháng 1 năm XX, cứ gần Tết là lại gây chuyện, tính tình tệ như vậy, chẳng trách bố bỏ đi theo người đàn bà khác. Không cần mẹ nữa, mẹ không yêu con tại sao lại sinh con ra? Tại sao lại làm khổ con? Con thà làm trẻ mồ côi còn hơn làm con gái của mẹ. Tim tôi chợt thắt lại. Lý do tôi biến mất là vì ngoại tình? Không, không thể nào. Tôi hiểu rõ bản thân mình, tôi là người có trách nhiệm với gia đình rất lớn, tuyệt đối sẽ không vì bất kỳ ai mà bỏ rơi vợ con. Cuốn nhật ký trong tay như nặng ngàn cân, tôi gần như không cầm nổi. Nếu tôi không mất tích, cuộc sống của hai mẹ con họ tuyệt đối sẽ không thành ra như vậy. Tôi suy nghĩ hồi lâu, rồi nằm bò ra bàn viết một lá thư cho con gái. Sao yêu dấu của bố? Bố là bố của con đây. Lời này nghe có vẻ hơi kỳ. Tôi sẽ đi viết lại phần mở đầu. Con gái yêu của bố, bố là bố của con đây. Có lẽ là người bố của 12 năm trước. Xin lỗi con, bố đã đọc nhật ký của con. Bố muốn nói với con rằng bố rất yêu con và mẹ. Con và mẹ là những người quan trọng nhất đối với bố trên thế giới này. Bố tuyệt đối sẽ không vì bất kỳ ai mà bỏ rơi hai mẹ con. Điều này không cần nghi ngờ. Đối với những gì con gái đã trải qua, tôi do dự rất lâu, cuối cùng viết lên giấy. Ngôi sao yêu dấu của bố, trong mắt bố, con vẫn là một cô bé 2 tuổi. Bố rất áy náy, vì một lý do nào đó mà không thể đồng hành cùng con khôn lớn, không thể kịp thời che chở cho con. Nhưng bố rất may mắn khi có thể đến được 12 năm sau. Chỉ cần có thể bảo vệ con, bố có thể làm bất cứ điều gì. Bố rất muốn nói với con rằng thế giới này rất tốt đẹp, nhưng hiện thực không phải vậy. Khi bố không ở bên cạnh con nhất định phải mạnh mẽ lên. Nếu bị bắt nạt, nhất định phải bỏ qua mọi sự dạy dỗ và quy tắc, dốc toàn lực phản kháng. Con phải cho đối phương biết, bắt nạt con là phải trả giá. Sau này nếu gặp lại Đặng Dương, thứ súc sinh nhỏ bé đó, đừng sợ hãi. Đây không phải lỗi của con, người đáng phải xấu hổ cũng không phải con. Biết bao lời muốn viết vào phong thư ngắn ngủi. Giang Di ở ngoài cửa gọi một tiếng, ăn cơm thôi. Giọng cô ấy mang theo sự tức giận kìm nén. Tim tôi bất giác thắt lại. Mối quan hệ của hai mẹ con quả thực rất không tốt. Trên bàn ăn bày biện đơn giản 2 món một canh. Giang Di bưng bát cơm cúi đầu ăn, không hề nhìn tôi một cái. Tôi cầm đũa, cẩn thận hỏi cô ấy, mẹ ơi, bố tại sao lại biến mất? Giang Di đập mạnh đũa xuống bàn, im lặng nhìn tôi rất lâu. Da đầu tôi dần tê dại, nhận ra mình có lẽ đã nhắc đến chuyện cấm kỵ. Giang Di một tay lật tung bàn ăn, cô ấy gào thét điên cuồng với tôi, mày một ngày không gây chuyện cho tao, là ngứa ngáy phải không? Tôi cuối cùng cũng được chứng kiến một phần nhỏ của người mẹ trong nhật ký của con gái. Không nhịn được nhíu mày, tại sao mẹ không thể nói chuyện tử tế với Tinh Tinh? Giang Di ngẩn người một chút, kinh ngạc nhìn tôi. Tôi
còn định lên tiếng dạy dỗ cô ấy, trước mắt tối sầm lại, cơ thể liền mềm nhũn ngã xuống, như thể vừa trải qua một giấc mơ. Khoảnh khắc tỉnh lại, sự tiếc nuối dai dẳng chiếm giữ trong lòng. Tôi vừa mở mắt, Khương Nghi lại là tên khác của Giang Di, tóc dài đã nằm bên cạnh tôi, đang trìu mến nhìn tôi. Cô ấy dịu dàng nói, anh tỉnh rồi à? Tôi ngẩn người một chút, rồi ôm chặt lấy cô ấy. Vợ ơi, anh yêu em. Khương Nghi, Giang Di thoáng chút ngơ ngác, như thể đã hạ quyết tâm gì đó, mở miệng hỏi tôi, vậy người yêu trong điện thoại của anh là ai vậy? Người yêu nào? Khương Nghi, Giang Di tức giận rồi, còn giả vờ ngốc nữa à? Chính là người yêu trong điện thoại của anh đấy. Cô ta rốt cuộc là ai? Tôi bật cười thành tiếng, trực tiếp đưa điện thoại cho cô ấy, bảo cô ấy gọi điện. Khương Nghi, Giang Di nghi ngờ nhìn tôi, từ từ bấm số điện thoại. Một giọng nam trầm khỏe khoắn vang lên ở đầu dây bên kia. Alo, lão Trần. Khương Nghi, Giang Di lập tức cúp điện thoại. Nắm đấm của cô ấy nhanh chóng đấm vào người tôi. Anh bị bệnh à? Một người đàn ông mà anh lại đặt tên là Bảo Bối. Tôi trực tiếp cười ngặt nghẽo trên giường. Đó là bạn học của anh, họ Bảo, tên Bối. Người ta tên như vậy mà, hiểu lầm được giải quyết. Khương Nghi, Giang Di lại đánh tôi một cái, bảo tôi dậy ăn sáng. Bố ơi, con ị rồi. Trước cửa xuất hiện một củ cà rốt nhỏ, Trần Tinh chắc hơn 2 tuổi, ị ra cả quần. Mục tiêu rõ ràng chạy về phía người bố già này của nó. Tôi ôm lấy cục cưng thơm tho mềm mại, à không, thơm tho mềm mại của mình. Nghĩ đến 12 năm sau con bé sẽ bị Đặng Dương quấy rối, nắm đấm lại siết chặt. Chết tiệt, không đánh chết thằng nhóc đó thật đáng tiếc. Tôi tắm rửa sạch sẽ cho con gái, dọn dẹp xong xuôi, Trần Tinh chắc lập tức bỏ tôi chạy đến ôm mẹ. Nó áp mặt vào mặt Khương Nghi. Giang Di, mẹ ơi, trong bình hoa nhà mình có tiểu tinh linh ở đấy. Chị ơi, tôi nhìn hai mẹ con tương tác ấm áp, trực tiếp nói với Giang Di, chúng ta cho Tinh Tinh đi học lớp tán thủ và chạy đường dài đi. Nếu con gái học tán thủ và chạy đường dài sẽ không bị kéo vào góc nhỏ quấy rối nữa. Khương Nghi, Giang Di nhíu mày, vẻ mặt đầy vẻ không đồng tình. Con gái học tán thủ làm gì? Hay là học múa đi, lớn lên dáng người và khí chất đều sẽ rất đẹp. Tôi phản đối. Đẹp thì có ích gì? Bây giờ con trai hư nhiều lắm. Con gái chúng ta vẫn phải học chút gì đó để tự vệ. Chúng ta lại không thể 24 ở bên cạnh nó. Cho nó học tán thủ và chạy đường dài. Đánh được thì đánh, đánh không lại thì chúng ta chạy. Tôi quay đầu hỏi con gái, được không? Tinh Tinh. Trần Tinh chắc ôm cổ Giang Di, cười để lộ hàm răng xuống. Giang Di suy nghĩ một chút, rồi đồng ý. Trần Tinh chắc hơn 2 tuổi, thích nằm sấp trên bụng tôi ngủ. Từ khi con bé được 2 tháng tuổi, đã đặc biệt thích bụng của tôi. Chỉ có nằm sấp trên bụng tôi mới ngủ được. Bây giờ con bé dần lớn rồi, người cha già này của tôi dần dần không chịu nổi cân nặng của con bé nữa. Giang Di mỉm cười nhìn con gái ngủ say, khẽ nói với tôi, hay là để nó ngủ một mình đi, gần 3 tuổi rồi, còn đè lên anh không tốt. Tôi xoa đầu con gái, nghĩ đến đứa trẻ tương lai đầy oán hận với cha mẹ, có chút không nỡ. Đợi nó lớn thêm chút nữa đi, em đừng nói nữa, lát nữa làm nó thức giấc đấy. Trong phòng ngủ tắt đèn, suy nghĩ của tôi trong bóng tối ngày càng rõ ràng. Manh mối thu được từ nhật ký của con gái. Tôi mất tích vào năm nay, loại trừ khả năng tôi chủ động rời bỏ vợ con, tôi chắc chắn đã gặp phải tai nạn nào đó. Tính cách tôi cẩn thận, ít khi đắc tội với ai. Nếu phải nói là ai, có lẽ chỉ có thể là cháu trai của hiệu trưởng Lưu Vĩnh. Trường học gần đây có một công trình sửa chữa sân thể dục, thầy Vu giao cho Lưu Vĩnh phụ trách, còn tôi là người giám sát chất lượng công trình. Công trình do Vĩnh phụ trách có vấn đề an toàn rất lớn. Tôi tinh thần rất mệt mỏi, dần dần thiếp đi. Trong mơ, tôi từ từ cảm thấy ngạt thở, đưa tay muốn đổi vị trí cho con gái, lại sờ phải lưng của một người đàn ông. Tôi kinh hãi mở mắt, một gã tóc vàng hoe đang đè lên người tôi, chu môi định hôn xuống. Tóc vàng hoe, tóc vàng hoe, cơn ác mộng của tất cả các ông bố. Tôi đấm mạnh một cú, gã tóc vàng hoe không kịp đề phòng, mặt bị tôi đánh lệch sang một bên, một chiếc răng hàm bay ra cùng với máu tươi. Tôi lồng cồm bò dậy, hoảng sợ nhìn xung quanh. Trong phòng bao tối mờ ảo, đèn nhấp nháy, trên màn hình lớn đang chiếu một bản tình ca không hiểu gì. Trên bàn trà bày la liệt những chai rượu. Gã tóc vàng hoe loạn choạng 2 bước rồi đứng vững. Hắn ta vừa kinh ngạc vừa tức giận nhìn tôi. Trần Tinh Trác, mày bị bệnh à? Con đĩ khốn kiếp, mày tự mình dựa vào rồi lại hối hận à? Hắn ta nhổ một bãi nước bọt xuống đất, ánh mắt nhấp nháp nhìn tôi dò xét, vừa thở hổn hển vừa thao thắt lưng ra. Tao cho mày cơ hội cuối cùng, mày muốn biết chuyện của bố mày thì tự mình qua đây. Tôi tức giận đến mức khí huyết dâng trào. Cái thứ rác rưởi gì cũng dám nhòm ngó con gái tôi. Tôi vẻ mặt nhục nhã đi về phía hắn ta. Gã tóc vàng hoe mặt lộ vẻ cười đắc thắng. Hắn ta vừa định moi thứ gì đó ở đầu gối ra, tôi một chân đá mạnh vào hạ bộ hắn ta. Gã tóc vàng hoe lập tức khom người xuống, kêu lên một tiếng thảm thiết không giống người. Tôi túm tóc hắn ta, dùng hết sức thúc gối, một cú gối trúng thẳng vào mặt hắn ta. Gã tóc vàng hoe cả người đau đến co giật, bị tôi rách trong tay không chút sức phản kháng. 4 tên du côn xông vào phòng bao, nhìn thấy gã tóc vàng hoe bị tôi đánh thê thảm như vậy, mặt đều lộ vẻ chế giễu. Gã tóc vàng hoe nghiến răng nói, bắt lấy nó cho tao. 4 thanh niên du côn lặng lẽ vây quanh tôi. Tôi vừa lấy một chai rượu, bóp một tiếng đập vỡ trên bàn trà, rồi dùng chai rượu chỉ vào mấy tên du côn, lớn tiếng quát, ai không sợ chết thì cứ qua đây, tao chắc chắn sẽ giết chết thằng đầu tiên. Đám ô hợp này đều lộ vẻ sợ hãi, lặng lẽ lùi lại vài bước. Tôi xách gã tóc vàng hoe ra trước mặt, mảnh chai rượu sắc nhọn dí thẳng vào cổ hắn ta, đe dọa không lời. Gã tóc vàng hoe cảm thấy cơn đau ở cổ, sợ hãi hét lớn, chúng mày mau ra ngoài, ra ngoài, nó thật sự sẽ đâm chết tao đấy. Đám ô hợp này bị trấn áp. Tôi khống chế gã tóc vàng hoe, từ từ lùi ra khỏi cửa phòng bao, đến đại sảnh mới xác định đây là một quán cây tivi hạng xoàng. Vừa đến cửa quán tôi liền dùng sức đẩy gã tóc vàng hoe ra, quay người bỏ chạy. Đèn đường rất mờ ảo, cơn gió mạnh khi chạy làm tim tôi đập nhanh, trong cơ thể tôi vẫn còn sót lại sự kinh hãi. Điều này khiến tôi buộc phải nghi ngờ thời điểm mình xuyên không là lúc con gái cảm thấy sợ hãi. Tôi không dám ở ngoài lâu, chạy một mạch về nhà. Cửa sổ nhà vẫn sáng đèn, lờ mờ nhìn thấy bóng Giang Di đi lại. Tôi lên lầu mở cửa, cúi đầu thay giày, thì thấy trước cửa có thêm một đôi giày da nam màu đen. Tim tôi chợt thắt lại. Tiếng nói chuyện trong phòng khách cũng vọng tới. Một người đàn ông nói, em mà theo anh sớm thì đã không phải chịu khổ bao nhiêu năm nay rồi. Tôi nép sát tường, từ từ thò đầu ra. Một người đàn ông béo phì quay lưng về phía tôi, cánh tay hắn ta khoác lên lưng ghế của Giang Di, người nghiêng về phía cô ấy. Đây là một tư thế mang tính xâm chiếm. Giang Di hơi lùi lại, cười gượng rót cho hắn ta một ly rượu. Anh Lưu, uống rượu đi, món ăn hôm nay em làm cũng không tệ, anh nếm thử xem. Ánh mắt người đàn ông dán chặt vào người Giang Di, cười nói trêu chọc, tích cực rót rượu cho anh như vậy, không sợ anh uống say rồi làm gì anh nhá. Nụ cười trên mặt Giang Di sắp không giữ được nữa. Anh Lưu, đừng đùa nữa, ăn cơm đi, ăn xong chị dâu còn ở nhà đợi anh đấy. Người đàn ông đột nhiên trở mặt, hắn ta đập bàn một cái, làm đổ đồ. Giang Di, cô đừng có mà không biết điều, con gái cô, công an đã gửi bao nhiêu thư rồi, tôi là người có quen biết đấy, cô không muốn con gái cô chịu khổ, thì tốt nhất nên ngoan ngoãn nghe lời. Sắc mặt Giang Di lập tức trắng bệch,
Thực ra là vì lời nói của người đàn ông, cũng là vì hắn ta nhìn thấy tôi. Cô ấy mắt lưng tròng, khẽ lắc đầu với tôi. Bàn tay người đàn ông không chút khách sáo đặt lên vai Giang Di, lúc nào cũng có thể trượt xuống dưới. Cơn giận dữ lúc này đã thiêu rụi lý trí của tôi. Đợi đến khi hoàn hồn, tôi đã cầm dao thái thịt đứng trước mặt Lưu Vĩnh. Giang Di khóc lóc cầu xin tôi, Tinh Tinh, đừng động thủ. Bộ não đang sôi sục của tôi hơi nguội lại, dùng mũi dao chỉ vào hắn ta. Cút! Lưu Vĩnh vừa sợ vừa tức, hoảng hốt đứng dậy bỏ chạy. Hắn ta đến cửa mới dám quay đầu lại buông lời cay nghiệt, mày cứ chờ đấy. Tiếng cửa đóng sầm một cái khiến cả căn nhà rung lên. Tấm lưng gắng gượng của Giang Di lúc này đã cong xuống, cô ấy ngồi xổm xuống, khóc giống lên thảm thiết. Tim tôi lập tức bị sự chua xót lấp đầy. Tôi muốn an ủi cô ấy, tay vừa chạm vào vai cô ấy phản ứng kịch liệt gạt tay tôi ra. Tại sao mày không thể ngoan một chút? Giang Di suy sụp nắm lấy hai vai tôi, chất vấn tôi, tại sao cứ phải gây chuyện chứ? Bố mày đã đi rồi, mẹ không thể không có mày, mày hiểu không? Tôi ngẩn người, vừa định nói một chữ, Giang Di đã đẩy tôi vào phòng. Thời gian này mày không được đi đâu hết. Tôi bị Giang Di nhốt trong phòng con gái. Phòng con gái đã thay đổi hoàn toàn. Trên giá sách bày đầy bằng khen taekwondo, trên tường dán bằng khen học sinh giỏi 3 tốt của con bé. Trên giường trải bộ chân ga gối đệm kẻ sọc xanh. Tôi kéo ngăn tủ sách ra, lại phát hiện rất nhiều thư con gái viết cho tôi. Gửi người cha thân yêu nhất, con không biết cha có thể đọc được lá thư này của con không? Bao nhiêu năm qua không có. Cha, cuộc sống của con và mẹ rất khó khăn. Mẹ vừa phải đi làm vừa phải chăm sóc con, cuộc sống vô cùng vất vả. Con tin cha, cha tuyệt đối sẽ không vì bất kỳ ai mà bỏ rơi con. Con đã tìm được một chút manh mối rồi, rất nhanh có thể báo thù cho cha, cho cả gia đình chúng ta. Báo thù? Tim tôi thắt lại, nếu tôi đã chết 12 năm không một chút tin tức, thế lực đứng sau chuyện này không phải một cô bé như con có thể lay chuyển được. Tôi kéo ngăn kéo ra, phát hiện thư tố cáo của con gái. Thư viết gửi cho tổ chuyên án phòng chống tội phạm có tổ chức. Chẳng trách Lưu Dũng lại hoảng sợ chạy đến nhà đe dọa. Thư của con gái liệt kê đủ mọi nghi vấn. Con bé cũng đang nghi ngờ Lưu Dũng. Công trình sân thể dục của trường đúng là có nhiều nguy cơ mất an toàn nghiêm trọng. Mà tôi với tư cách là người giám sát chất lượng, cũng đã một ngày trước đó vạch trần với người của cấp trên đến kiểm tra. Tôi đến giờ vẫn còn nhớ ánh mắt âm hiểm, độc ác đó của Lưu Dũng. Theo như trong lòng con gái nói, sau khi tôi vạch trần không lâu thì mất tích, mà Lưu Dũng ngay ngày thứ hai sau khi tôi mất tích đã nhanh chóng lấp đi 2 cái hố lớn ở sân thể dục của trường. Con gái nghi ngờ tôi đã bị chôn ở sân thể dục của trường. Con bé cầu xin tổ chuyên án phòng chống tội phạm có thể đào sân thể dục lên để hài cốt của cha được nhìn thấy ánh mặt trời. Tôi cầm thư mà lòng đau như cắt. Tôi thật sự đã chết ở sân thể dục của trường sao? Đu đu, cửa sổ bị người ta gõ nhịp 3 tiếng. Tôi rất cẩn thận, lập tức nép sát tường, tay cầm ghế làm vũ khí phòng thủ. Giọng nói trầm hỏi, ai? Có một bạn nam nói, tôi. Cậu ta không nói tên, chỉ nói một tiếng, tôi, chứng tỏ cậu ta rất thân với con gái, tự tin con gái có thể nhận ra giọng nói của mình. Tôi từ từ đi đến bên cửa sổ, mở một khe hở, nhìn thấy một thiếu niên ôm ống thoát nước, khó khăn ló ra nửa người. Đây là tầng 3 đấy. Thiếu niên vội vàng nói, mau đưa thư cho tôi đi gửi giúp cậu. Tôi ngẩn người một chút, rồi lập tức phản ứng lại. Cậu ta nói đến thư tố cáo gửi cho tổ chuyên án phòng chống tội phạm có tổ chức. Tôi nhớ lại tiếng khóc nức nở của Giang Di, bàn tay mấy lần định giơ lên lại rụt về sau lưng. Không, cổ họng tôi như bị ai đó bóp nghẹt, không thể phát ra chút âm thanh nào. Cơ thể tôi rất cứng đờ, một ý thức khác trong cơ thể đã tỉnh lại. Bên tai tôi vang lên giọng nói kiên định của con gái, bố không thể thay con quyết định. Sao lại không thể thay con quyết định? Tại sao con không thể ngoan ngoãn nghe lời, đừng làm những chuyện nguy hiểm nữa? Giọng nói của tôi không thể thốt ra, tôi bị ý thức của con gái đẩy ra khỏi cơ thể. Trần Tinh Trác 15 tuổi đứng đó chớp mắt, rồi nói với thiếu niên ngoài cửa sổ, cậu xuống trước đi, tôi đi cùng cậu. Thiếu niên ngoài cửa sổ đồng ý, trượt xuống theo ống thoát nước. Trần Tinh Trác thu dọn xong thư tố cáo, con bé nhìn về phía tôi một cái, rồi không ngoảnh đầu lại, trèo lên cửa sổ, ôm ống thoát nước trượt xuống. Tôi bước tới vài bước định tóm lấy con bé, con quay lại cho bố, nguy hiểm lắm. Tuy nhiên tay tôi xuyên qua cơ thể con gái. Trần Tinh Trác hội ngộ với thiếu niên, bóng dáng hai người chạy biến mất trong bóng đêm. Tôi thất vọng nhìn bàn tay mình, con gái đã không còn cần sự bảo vệ của tôi nữa rồi. Tổ chuyên án phòng chống tội phạm có tổ chức đến rồi. Máy xúc lớn tiến vào sân trường, đào xới trên sân thể dục. Sân thể dục bị đào lên một cái hố lớn, đất đào lên chất thành đống cao bên cạnh, không khí vô cùng nặng nề. Tôi ở trạng thái linh hồn, đứng bên cạnh Giang Di và Trần Tinh Trác. Giang Di vẻ mặt hoảng hốt, ánh mắt cô ấy nhìn chằm chằm vào cái hố lớn, đột nhiên quay đầu nói với Trần Tinh Trác, hay là con chạy đi, nếu không tìm thấy bố con, họ chắc chắn sẽ đối phó với con. Trần Tinh Trác nhìn chằm chằm vào cái hố, kiên định nói, bố nhất định ở trong đó. Đột nhiên có người hét lên, ra rồi. Đám đông lập tức xúm lại bên mép hố. Tôi theo hai mẹ con chen vào, một bộ xương nam giới, nửa người vẫn còn bị chôn trong đất. Chiếc đồng hồ đeo trên cổ tay bộ xương rất quen thuộc. Hài cốt của tôi đã được đào lên từ sân thể dục, được nhìn thấy ánh mặt trời. Vụ án được điều tra rất nhanh, hung thủ đúng là Lưu Vĩnh. Tôi và Lưu Vĩnh có thù oán vì chất lượng công trình sân thể dục. Hắn ta nhân lúc tôi không đề phòng đã đánh chết tôi rồi chôn trong hố sâu. Lưu Vĩnh sau khi giết người liền lập tức tìm thầy Vu. Thầy Vu giúp đỡ lo liệu các mối quan hệ. Giang Di sau khi báo cảnh sát thì không được thụ lý. Từ đó, sự mất tích của tôi trong suốt 12 năm này trở thành một bí ẩn. Nếu không phải con gái kiên quyết không bỏ cuộc, hài cốt của tôi cũng không thể được nhìn thấy ánh mặt trời. Tổ chuyên án ra tay quyết liệt, bắt giữ tất cả những người liên quan đến vụ án. Lưu Vĩnh bị kết án tử hình, thầy Vu ngồi tù. Trong vụ án, tất cả các công chức giúp đỡ lo liệu các mối quan hệ đều bị xử lý theo pháp luật. Tôi rất hài lòng với kết quả này. Tôi ở trạng thái linh hồn, bên cạnh Giang Di và Trần Tinh Trác rất nhiều năm. Mặc dù họ không nhìn thấy cũng không nghe thấy, nhưng không ảnh hưởng đến việc tôi vui vẻ bầu bạn với họ. Điều duy nhất không hài lòng là cục cưng của tôi lớn lên rồi lấy chồng con bé, chính là thằng nhóc leo cửa sổ ngày xưa đó. Trong đám cưới, tôi và Giang Di đều khóc như mưa. Tôi đưa Trần Tinh Trác đến bên cạnh người đàn ông đó, không nhịn được mà chê bai hắn ta. Tao nói cho mày biết, mày mà dám bắt nạt con gái tao, tao tát chết mày. Thằng nhóc đó cười để lộ hàm răng trắng bóng. Hừ, tôi không còn vướng bận gì nữa, linh hồn ngày càng nhẹ bẫng. Tôi cảm thấy ngạt thở, rất khó chịu. Trong lúc mơ màng, con gái 2 tuổi ngồi lên mặt tôi ị một bãi thối hoắc. Tôi mở mắt, Giang Di đứng một bên cười, con bé ị từ sáng rồi, cứ đợi anh tỉnh dậy tắm cho nó đấy. Ra là tôi còn một cuộc đời nữa. Niềm vui sướng khôn tả bao trùm lấy tôi. Tôi bế con gái lên, hôn một cái lên khuôn mặt non nớt của con bé. Đi nào, bố tắm cho cục cưng thối. Tôi quay lại với cuộc sống thường ngày. Không mấy ngày sau, người của đội thi công gọi điện cho tôi. Thầy Trần, bên này có chút chuyện, thầy mau qua xem đi. Tôi lại hỏi thêm vài câu về tình hình cụ thể. Đối phương ấp úng, nói chung là khá gấp, chúng tôi không giải quyết được, thầy mau qua đi. Tôi cúp điện thoại, nhìn Giang Di đang nấu cơm trong bếp. Trần Tinh Trác 2 tuổi ôm chân cô ấy, đòi ăn vặt. Đây là cuộc sống hạnh phúc vợ hiền con ngoan của tôi. Tôi tuyệt đối không cho phép bất kỳ ai phá hoại nó. Tôi gọi điện cho những người thân, bạn bè đáng tin cậy, rồi đeo một chiếc camera siêu nhỏ trước ngực.
Tôi không ngoảnh đầu lại, lao vào trận chiến của mình.